welcome back to my video. My name is Miss Jen and today we are going to continue our series nâng cấp tiếng Anh giao tiếp. Okay, now let's go. So today our lessons is going to be 7, okay, day number 7. And in these 2-day lessons, I'm going to have 2 new structures, okay? Now, you can see on the screen right now, structure number 1, we're going to learn about another way to say you like or love something, okay? So another way, I repeat, another way to say you love or you like something. Okay, because I've seen a lot of students, you guys always repeat the word like or love. You don't know how to change, how to use another way to say like or love. So in today's lessons, I'm going to teach you that, okay? Now, come to structure number 2. How to describe your feeling when doing something. So, for example, when you do your homework, but it's so difficult, how do you say? Okay? How to describe your feeling. I repeat, your feeling, okay? When you're doing something, okay? Now, so moving on to the structure number 1, shall we? Let's go. Structure number 1. Okay, you can see here we have the structure subject to be fond of. I repeat, okay? We have the main character here is fond of somebody or something. Is mean like or love. Thì đây các bạn chú ý, chúng ta có cái nhân vật chính ở đây, đó là cái tính từ fond of. Tại sao ở đây nó là tính từ? Tại vì làm sao các em? Đúng rồi, đứng đằng sau to be. Okay. So as you already know that to be in the present, which are yes, am, are, and to be in the past, very good, was, and were, very good. Okay. Now, thì các bạn lưu ý nha, đó là khi mà các bạn chia to be thì các bạn chú ý vào cái gọi là cái sử dụng của mình, có nghĩa là các bạn muốn sử dụng cái câu đấy ở trong hiện tại hay là quá khứ để cho các bạn chia to be cho phù hợp các bạn nhé. Okay, and next one we have fond of, which is an adjective. Okay, and we have fond of somebody, which is a person, someone. Okay, and something, which is a noun, okay? Và cái câu này đương nhiên rồi, thì như lúc nãy cô đã giải thích với các bạn đúng không? Thì sẽ là một cách khác, another way to say like or love, một cách khác để các bạn có thể miêu tả được cái like hoặc là love, một thứ gì đấy, hoặc một người gì đấy, hoặc một vật gì đấy, ok chưa? Đó, được chưa? Thì đơn giản thôi, tích cái gì đó. Nào, let me show you 2 examples, okay? Now, example number 1, we have, can you see the red word? Okay? Now, focus. My mother is fond of cooking. I repeat. Okay, let me show you a pictures here, okay? Now, my mother is fond of cooking. Fond of cooking, which is rất là dễ để dịch cái câu này đúng không các em? Đúng rồi, chính xác, có nghĩa là mẹ của tôi thì rất là thích, đúng rồi, rất là thích nấu ăn. Đấy, so do you like cooking? Are you fond of cooking? Are you fond of cooking? Very well. Okay, now next one. Sam is fond of dancing. Sam is fond of dancing. Okay, so dancing is, yes, okay, you already see the photo here. And which is, đúng rồi, Sam thì rất là thích, làm sao? Đúng rồi ha các em ha, nhảy múa. Đấy, ok chưa? Rồi, ví dụ cuối cùng của chúng ta là I am fond of reading comics. I am
fond of reading comics. Okay, so which is okay, can you see the photo here? Can you understand this sentence? Okay, very well. Which is tôi rất là thích đọc truyện tranh. Thì ở đây chúng ta có cái cụm này nha các bạn nhé. Reading comics có nghĩa là đọc truyện tranh. Thì như các bạn có thể nhìn thấy ở đây chúng ta sẽ có thích một người gì đấy hoặc một thứ gì đấy. Nhưng các bạn lưu ý dùm cô nhé. Thì of ở đây đó là một giới từ. Các bạn có thể thấy ở đây of là một giới từ. Cho nên là đằng sau of nếu là một động từ thì như thế nào ạ? Đúng rồi, đây các bạn nhìn thấy từ reading này. Read is a verb, right? Which is đọc, đúng không? Thì là một động từ. Thì động từ đứng đằng sau giới từ of chúng ta sẽ làm sao? Đúng rồi, verb in các em nha. Đấy, cô đọc lại câu này cho các em này. I am fond of reading comics. Okay, very well. Now, let's look at the structure again. Repeat after me. Subject, to be. Am, er, in the present, and, was, were, in the past. Okay? And fond of something or somebody. Okay? Now, moving on to the next slide. Okay? So before we have the practice, I want to show you more. I want to show you some synonyms of fond of. Okay? Nó cũng là synonyms của từ love và like luôn nha các em nha. Thì các em có thể thấy ở đây chúng ta có cái danh từ là synonyms. Thì synonyms ở đây có nghĩa là những cái gì ạ? Đúng rồi, những cái từ đồng nghĩa hoặc là những cái gì nó đồng nghĩa với lại cái fond of này. Okay, so let's see. We have number one, to be keen on. Okay, now remember the main character is keen on something. Okay, so we have all the kids are keen on swimming. Okay, now repeat. All the kids are keen on swimming. Thì những đứa bé làm sao các bạn? Đây chúng ta có từ kids ở đây nó là gì ạ? Đúng rồi, những đứa trẻ. Những đứa trẻ thì như thế nào? Keen on. Tại vì là synonym của từ fond of này, của từ like và love thì đương nhiên nó cũng sẽ chung một cái ý nghĩa, đúng không các em? Có ý nghĩa là gì? Đúng rồi, đó là thích. Thì những đứa trẻ làm sao? Thích bơi lội. Ok chưa? Rồi, chúng ta đi đến cái tiếp theo nào. Next one. Have a huge passion for something. Chúng ta chú ý ở đây nha. Huge passion. Okay, I repeat. We have a huge passion for something. Khi mà em có huge passion trong một cái gì đấy có nghĩa là em cực kỳ thích nó, em đam mê nó. Đó, em rất là muốn làm nó, em phải thực hiện được nó. Ok chưa? Rồi nè. I have a huge passion for soccer, which means I love soccer a lot. Okay? Tại vì em có niềm gọi là tình yêu mãnh liệt, có sự đam mê với lại soccer, cho nên em sẽ sử dụng cái a huge passions. Okay? Now, next one. To be a big fan of something. I bet that a lot of you guys already know the word fan, right? Which is, đúng rồi, thì là người hâm mộ đấy các em. Thì thực ra nó còn một cái ý nghĩa nữa là cái quạt, đúng không? Nhưng trong trường hợp này thì chúng ta sẽ dịch là đúng rồi, người hâm mộ. Thì câu này có ý nghĩa là đúng rồi, là một người hâm mộ, là một cái fan hâm mộ đấy, lớn, là một người hâm mộ lớn của một thứ gì đấy. Thì các bạn nhìn ví dụ nhé. She is a big fan of horror films. She is a big fan of horror films. Okay, so what does it mean, horror films? Đúng rồi, thì phim kinh dị ha các em ha. Very good. Nào, các em nhìn lại dùm cô 3 cái ví dụ nào. Okay, now let me repeat. All the kids are, các bạn chú ý ở đây chúng ta có to be nhé. Nhớ có to be ở đây nhé. All the kids are keen on swimming. I have a huge passion for soccer. Okay, next one, soccer or football. Okay, now next one. She is a big fan of horror films. Okay,
very well. Moving on to, before I move to the next slide, I think that you should pause the video now so you can take note all this structure into your notebook. Okay? Very well. Pause the video now. Okay, you done it? Very well, very well. Okay, next one. Okay, now let's move to the practice. As you can see on the screen right now, we have translate these sentences into English. Now, okay, so look at sentence number 1. Cô ấy rất là thích đồ ngọt và sô-cô-la. Rồi, ok, thì đối với câu này thì cô nghĩ là cô sẽ cho các bạn khoảng 5 giây nha các bạn nhé. Ok, now 5 seconds, go. Or you can pause the video, it's okay. You can pause the video if you want extra times, okay? Are you done? I'm watching. Are you done? Very well, very well. Okay, time's up, time's up. Now, let's compare your answer to my answer, okay? Now, she is fond of sweets and chocolate. She is fond of sweet and chocolate. Okay, thì các bạn có thể nhìn thấy ở đây nhé, chúng ta có hai cái danh từ đó là sweets and chocolate. Thì các bạn lưu ý dùm cô nha, là chocolate. Tại sao ở đây chocolate lại không giống như sweets? Chocolate không có S nhỉ các bạn nhỉ? Đúng rồi, chính xác ha. Tại vì chocolate là một danh từ không đến được, uncountable noun. Cho nên là đối với lại uncountable noun chúng ta sẽ không thêm S vào đằng sau danh từ nha các bạn nhé. Và lưu ý thêm một cái nữa đó là chocolate. Never pronounce chocolate, okay? Chocolate. Now again, chocolate. Now, repeat the sentence after me, okay? She is fond of sweets and chocolate. Very well. Okay, next one we have ngày nay thì mọi người rất là thích nuôi thú cảnh. Ngày nay mọi người rất là thích nuôi thú cảnh. Ok, thì ở đây chúng ta có cái từ thú cảnh này các bạn này. Nếu như mà các bạn không biết cái từ này á, mà tiếng Anh nghĩa là như thế nào thì các bạn có thể sử dụng từ điển ở bên cạnh để trợ giúp các bạn nhé. Ok, nào. I think that I'm going to give you 6 seconds. Okay, now let's go, let's go. But you can pause the videos. Okay. Miss Zhang is waiting. Are you done? Very well. Okay, time's up. Time's up. Okay, now let's compare your answer to my answer. Nowadays, people are fond of raising pets, okay? Because subject is people, so we have are as to be fond of raising pets. Thì các bạn lưu ý ở đây nha, chúng ta có cái động từ này, nuôi, raise. Thì đằng sau giới từ of, chúng ta phải thêm, đúng rồi ha các em nha, thêm verb in. Chúng ta sẽ đổi thành là fond of raising pets. Ok, được chưa? Thì pets ở đây có nghĩa là thú cảnh. Ví dụ là những bé cún này, bé mèo này, bé chuột hamster này thì được gọi là thú cảnh. Ok chưa nào? Rồi, next one. We have chú tôi không thích môn toán chút nào cả. Rồi các bạn có nhớ cấu trúc của chúng ta nha. Chủ ngữ to be, fond of. Được chưa? Rồi, ok nào. With this sentence, I'm going to give you maybe 6 seconds. Okay, 6 seconds. Go. Now, let's go. Remember, you can pause the video anytime you want. Okay? Are you done? Are you done? Very well, very well. Okay? Now, compare your answer to my answer. Okay? My uncle isn't fond of math. Remember, math with TH. So, math. Okay? Don't say math. Okay? Never say math. Math. Okay? It's math. Math. At all. Chút nào cả có nghĩa là này, các bạn lưu ý cái từ này này. At all. Not at all có nghĩa là không một chút nào cả, không một chút xíu nào luôn nha các em nha. Rồi, my uncle isn't fond of math at all. Okay, I repeat. My uncle isn't fond of math at all. Ok, chú của tôi không thích môn toán một chút xíu nào
nào cả. Now, so have you got all three correct? Have you got all correct? If you got all correct, congratulations. Okay, now before we move to the second structure, we will review, you and me, we are going to review the structure number 1 together. Okay, now, so we have, remember, subject, to be. Thì các bạn lưu ý to be ở đây chúng ta sẽ chia theo subject, số ít, số nhiều. Và nhớ chú ý thêm một cái nữa là thời gian, past or present. I repeat, to be in the past, words were, to be in the present, very well, e, and are, very well, okay? Subject, to be fond of somebody, something. It means like or love something, okay? Very well. Các bạn ơi, các bạn nhớ là take note tất cả những cái mà cô đã thể hiện ở trên màn hình vào trong sổ tay của các bạn nhé. Cấu trúc này, phần nghĩa tiếng Việt này, phần ví dụ và cả phần nghĩa của phần ví dụ nữa, để khi mà, tại vì các bạn biết sao, khi mà các bạn viết lại như vậy là chúng ta đang được học lại thêm một lần nữa để chúng ta nhớ lại cái bài thêm một lần nữa. Ok chưa nào? Now let's look at the examples. We have my mother is fond of cooking. Okay, cooking. Now remember, cooking có nghĩa là đúng rồi, nấu ăn. Thì tiếp theo nào em nhé. Sam is fond of dancing. Sam is fond of dancing, which means Sam rất thích nhảy múa. Okay. Now last one. We have I am fond of reading comics. I am fond of reading comics, which is tôi rất là thích truyện tranh. Được chưa? Okay. So are you done? Are you done? Very well, very well. Okay, now moving on to the structure number 2. Now, so do you remember on the first slide how I said about structure number 1? Okay, so now let's look at the structure first. We have subject, find it, adjective, clause. Thì đối với lại cái cấu trúc số 2 này, chúng ta sẽ miêu tả cái feeling. Như cái slide đầu tiên là cô Trang đã nói với các bạn đúng không? Ở trong cái slide đầu tiên cô đã ghi một cái dòng, nó nghĩa là cái cấu trúc này sẽ được sử dụng để describe the feeling, your feeling, có nghĩa là miêu tả cái cảm xúc của em khi em làm một điều gì đấy. Ok chưa? Đấy, khi em cảm thấy Giao đó khi làm một việc gì đó. Thì ở đây các bạn thấy chúng ta có adjective, có nghĩa là một tính từ. Thì các bạn lưu ý ở đây nha, it là một tân ngữ. Thì tân ngữ giả, thì trong khi mà một lát nữa cô sẽ cho các em coi một cái ví dụ, thì các em sẽ thấy được là cái từ it này ở đây nha, các bạn có thể thay đổi nó thành một cái danh từ khác cũng được, không sao cả ha. Trong trường hợp này tại sao ở đây chúng ta lại để it, là để cho cái cấu trúc của chúng ta nó hợp lý, nó không bị sai. Thì cho nên là chúng ta tạm thời, tại vì chúng ta chưa xác định được it ở đây đó là cái gì hoặc là cái việc vật gì, cho nên là chúng ta tạm thời để cái it nó là một tân ngữ giả để cho cái cấu trúc này nó được hợp lý về mặt ngữ pháp. Ok chưa các em? Và we have clause là một mệnh đề. Mệnh đề tức là như thế nào? Đây, cô sẽ cho anh coi ví dụ này. Let me show you. Example number 1, we have I find it hard to focus on my work in the afternoon. I repeat, okay? Now, let's repeat with me, okay? I find it hard to focus on my work in the afternoon. I find it hard. Thì ở đây chúng ta áp vào cấu trúc này, chúng ta có từ hard. It means, it is adjective, được chưa? To focus, để làm một việc gì đấy nhé. To focus on my work in the afternoon. Okay? To focus on my work in the afternoon, which is tôi cảm thấy rất khó khăn khi mà tập trung vào công việc của tôi trong cái buổi chiều. Được chưa? Thì ở đây chúng ta có này,
cảm xúc của cái người tôi này có nghĩa là cảm thấy thực sự rất khó khăn khi mà làm công việc gì đấy các em. Đúng rồi, khi mà phải tập trung thì cái động từ của chúng ta này, tập trung, focus, tập trung. Đó, các bạn nhớ lưu ý ở đây nha. Rồi, nào next one. High school students find traditional uniforms uncomfortable. Uncomfortable, never pronounce comfortable, okay? It's uncomfortable to wear daily. High school students find traditional uniforms uncomfortable to wear daily, okay? And it means đúng rồi, thì ở đây chúng ta có cái danh từ chủ ngữ high school students, có nghĩa là những cái bạn học sinh cấp 3 thì cảm thấy như thế nào đấy các bạn? Thì ở đây là traditional, chúng ta đã thay thế được tân ngữ giả it bằng cái danh từ là traditional uniforms. Những cái làm sao ạ? Đồng phục truyền thống. Chúng ta có từ traditional có nghĩa là truyền thống, thì uniforms là đồng phục truyền thống. Thì những cái người học sinh cấp 3 này cảm thấy cái việc mặc đồng phục truyền thống mỗi ngày là rất làm sao các em? Uncomfortable, rất khó chịu. Được chưa? Ok chưa? Rồi các bạn nhìn kỹ vào hai cái example này dùm cô. Now let's look at these two examples again. Nào, wrap cái này vào cái cấu trúc dùm cô để cho các bạn cảm thấy được cái sự liên kết giữa hai phần này nha các bạn nhé. Ok chưa nào? Rồi, I find it đây. High school students, chủ ngữ này. Find này, ok. Tại vì làm sao? Find ở đây các bạn lưu ý nha. Nếu như find đứng đằng sau một danh từ số ít thì find phải thêm gì? Đúng rồi, các bạn nhớ dùm cô là phải thêm s nha. High school student là plural nouns, có nghĩa là những danh từ số nhiều. Được chưa? Cho nên là find chúng ta sẽ không thêm s, các bạn lưu ý nha. High school students, chủ ngữ, find traditional uniforms bằng với là it, thay thế cho it tân ngữ giả ở đây. Uncomfortable, tính từ to, close to wear daily. Ok chưa? Very good, very good. Now, moving on to the practice. Okay, now look at sentence number 1. Tôi cảm thấy chiếc sofa này rất là dễ chịu. Đấy, được chưa? Thì các bạn đầu tiên các bạn giúp cô xác định xem nào chúng ta ứng dụng cái cấu trúc vào. Now, which is subject? And which one is the adjective? And which one is the verb? Okay, now I give you about 8 seconds to do this sentence. Okay, now 8 seconds, go. Okay, just take it slow. Take it slow. Don't rush. Okay, don't be rushed. I'm here waiting. Are you done? Very good, very good. Now let's stop. Let's stop. Okay, let's compare your answer to my answer. I find this so far very comfortable. Chúng ta đầu tiên này, các bạn áp vào cái cấu trúc dùm cô nhé. Rồi, chủ ngữ này, find này, it thì chúng ta sẽ thay thế bằng, đúng rồi, so far, very comfortable. Thì ở đây chúng ta có làm sao? Comfortable là một tính từ, thì tôi cảm thấy, thì cái này các bạn có thể nói là I feel, nhưng mà trong trường hợp này thì cô nghĩ là chúng ta áp dụng I find thì nó sẽ hay hơn. Đấy, được chưa? Nghe nó sang chảnh hơn liền. I find this sofa very comfortable. Đó, nghe sang chảnh hơn nhiều, đúng không các em? Rồi, ok, now next one. Cô ấy cảm thấy khó để học một ngôn ngữ mới. Now I repeat. Cô ấy cảm thấy khó để học một cái ngôn ngữ mới. Okay, now, so for this sentence, I'm going to give you 8 seconds again, okay? Now, let's go. Or you can pause the video if you need to look at a dictionary, okay? Are you done? Very well, very well. You can stop. You can stop now. You can stop now. Thank you. Okay, now look at my answer and compare mine to yours, okay? She finds it. Các bạn lưu ý thì như các bạn đã nhớ lúc đầu khi cô Trang đã nói rồi, nếu như chủ ngữ subject is a singular noun, có nghĩa nếu chủ ngữ là một danh từ, là
làm sao ạ? Số gì? Số ít nha các em nha. Thì cái động từ finds chúng ta phải làm sao? Đúng rồi, chúng ta phải bỏ thêm s đằng sau. She finds it difficult. Cảm thấy rất là khó. Tính từ difficult, which is khó, để to learn a new language, để học một cái ngôn ngữ mới. A new language, which is một ngôn ngữ mới. Okay? Now, let's repeat after me. She finds it difficult. Lưu ý âm đuôi nha các bạn nha. She finds it difficult to learn a new language. Okay? A new language. Now, next one. Tôi cảm thấy không tài nào mà nói dối mẹ tôi được. Tôi cảm thấy không thể nào. Các bạn có thể dịch là không thể nào, không tài nào, không làm được. Ok? Tôi cảm thấy không tài nào, không thể nào mà nói dối mẹ tôi được. Ok chưa? Rồi, now, for this sentence, I'm going to give you 8 seconds. Okay? If you find a word không tài nào, difficult, if you find a word không tài nào, difficult, you can pause the video and you can search this word in dictionary. Okay? Now, are you done? Miss Chang is waiting. Very well. Okay, guys, let's stop, okay? Now, look at the screen. Please, look at the screen. I'm going to show my answer and compare to yours, okay? I find it impossible. Ở đây chúng ta có cái tính từ là impossible, có nghĩa là không thể nào, không tài nào. I find it impossible to lie. Lie, động từ lie, nói dối. Các bạn ơi, nhớ ghi chú vào nhá. To lie to my mother. I find it impossible to lie to my mother. Okay? Now, look at the 3 examples again. So, have you got them all correct? Have you got them all correct? Các bạn lưu ý nha, nhìn thật kỹ tất cả động từ, danh từ, tính từ xem là mình có bị sai lỗi chính tả gì không. Nếu có, hãy take note tất cả vào trong sổ tay để lần sau chúng ta không bị lặp lại nữa nha các bạn nhé. Nào, nhìn kỹ lại vào nào các em. Okay, so have you got all correct? If you got all correct, congratulations, okay? Now, before we move to this last line, I want to review us, okay, you and me, we are going to review this structure again together, okay? Now, structure number 2, we have subject, find it, okay? Nhớ nha các bạn nha. If the subject is a singular noun, find, you have to put the S behind finds, okay? Find it, adjective, clause, okay? Which is cảm thấy một cái gì đấy, khi làm một việc gì đấy. Thì các bạn nhớ ở đây đó là thường sẽ là một feeling. Được chưa? Đây sẽ là một feeling của các em. Thì các bạn về có thể, chúng ta trước khi mà chúng ta sử dụng cái cấu trúc này thì các bạn hãy dành thời gian để tìm những cái tính từ dùng để miêu tả về feeling, cảm xúc. Được chưa? Okay, now look at the 2 examples. I find it hard to focus on my work in the afternoon. High school students find traditional uniforms uncomfortable to wear daily. Okay, now look at the 2 examples. Okay, have you taken note all of these into your notebook? Okay, very good, very good. Now, next one. Let's practice at home. Okay, guys, let's use these sentences to practice these 2 examples or the 2 structures at home. And please, when you finish this assignment, you can post or you can send your answer to our Facebook page, Anh ngữ PMP, and us, English teacher at PMP English Center. We will reply you as soon as possible. Okay? Now, tôi cảm thấy ly cà phê này rất là ngon. Ok chưa? Tiếp tục nào. Chị gái của tôi rất là thích chơi thể thao. Next one. Bố tôi rất là thích đi dạo với tôi vào mỗi buổi chiều. Cuối cùng,
Mr. Hansen cảm thấy việc bàn bạc với anh ấy là bất khả thi. Okay chưa? Now, please take note these four, please write down these four sentences into your notebook. Okay, and please, when you finish, send your answer to our Facebook page, Anh ngữ PMP. Okay? Okay, so now, our lesson has come to an end. Thank you for watching this video, and I hope to see you again in our next video. Okay, goodbye everyone!